Cảm ơn Nguyên đã cho Hà một tình yêu mà Hà không bao giờ dám nghĩ tới. Hà hứa sẽ uống cà phê với Uyên một buổi sáng, hát tất cả ca khúc mà Uyên sáng tác. Hôm 15 tháng 9, Phương Nguyên và Thanh Hà đã tổ chức đám cưới nhỏ diễn ra tại thành phố Santa Ana, tiểu bang California, Mỹ. Nguồn tin của Thanh Điên cho biết đám cưới của cặp đôi diễn ra tại một phòng trà ở California với khoảng 200 khách mời. Hôn lễ với sự góp mặt của nhiều bạn bè thân thiết của cả hai nghệ sĩ như Phương Thanh, Quang Dũng, GZ Phương Trinh, Thanh Thảo, Minh Tuyết. Không gian tiệc cưới được trang trí lãng mạn, chồng của ca sĩ Thu Phương, Huy MC, phụ trách âm nhạc, còn MC Nguyễn Cao Kỳ Duyên dẫn dắt buổi tiệc cưới. Trong ngày vui, ca sĩ Thanh Hà diện đầm trắng cúp ngực, còn nhạc sĩ Phương Uyên diện bồ đồ sút trắng đồng điệu. Ở nghi thức trao lời nguyện ước, Thanh Hà nắm tay Phương Uyên nói lời yêu. Nữ ca sĩ còn bày tỏ, cảm ơn Uyên đã cho Hà một tình yêu mà Hà không bao giờ dám nghĩ tới, dám mơ ước. Hà không dám hứa gì to lớn, nhưng Hà hứa sẵn sàng hy sinh để mang lại hạnh phúc cho Uyên, cho chúng ta. Hà hứa sẽ uống cà phê với Uyên mỗi buổi sáng, hát tất cả ca khúc mà Uyên sáng tác. Điều cuối cùng quan trọng nhất là Hà hy vọng có nhiều sức khỏe để sống với Uyên thật lâu và mang lại hạnh phúc cho Uyên. Trước lời bày tỏ của bạn đời, nhạc sĩ Phương Uyên không giấu được xúc động. Chủ nhân ca khúc Mẹ Yêu cũng tâm sự, từng quen nhiều người và nghĩ đó là tình yêu. Nhưng chỉ đến khi gặp Thanh Hà, Phương Uyên mới có cảm nhận được tình yêu thực sự. Theo nhạc sĩ, khi họ bên nhau thì tất cả đau khổ, khó khăn trong cuộc sống đều không còn nhớ tới nữa. Phương Uyên khen Thanh Hà hát hay, nấu ăn giỏi, đối xử tốt với mọi người và tiết lộ cô không giỏi công nghệ, không biết dùng email, Facebook. Thành viên nhóm Ba Con Mèo cũng khẳng định sẽ thay người bạn đời làm tất cả những thứ mà Thanh Hà chưa biết. Sáng nay chúng ta đã đeo chiếc nhẫn này và nếu muốn, Hà có thể tiếp tục đeo cho Uyên ở kiếp sau, cô bày tỏ. Chờ lâu khi một anh nói nhiều, nhưng mà anh này thì biết điều. Mà đôi khi con tim quá yêu nên làm mờ đi lý trí. Ca sĩ Thanh Hà được khán giả biết đến với chất giọng ngọt ngào và đầy nội lực qua những ca khúc như Sợ Yêu, Cứ Ngỡ, Đừng Chúc Em Hạnh Phúc. Cô công khai hẹn hò với nhạc sĩ Phương Uyên vào ngày 14 tháng 2 sau khi chia tay bạn trai Roland Casiquin Jr. Từ đó, cả hai không ngại đăng ảnh tình tứ và dành cho nhau những lời ngọt ngào trên mạng xã hội. Sau hơn nửa năm tìm hiểu, Thanh Hà và Phương Uyên quyết định về chung một nhà.